Hello, xin chào anh em. Bữa giờ lâu quá rồi ha, Phương không có làm clip nào để up lên kênh của mình. Thì do cái thời gian vừa qua công việc lu bu quá, đi làm về là chỉ muốn nằm thôi các bạn. Không có khoảng thời gian để nghĩ ra chủ đề hay là dựng clip hay là tự quay clip như hiện tại bây giờ. Thì hôm nay Phương có một cái chủ đề, đối với cá nhân Phương thì Phương cũng cảm thấy nó rất là bức xúc. Và Phương cũng dồn nén rất là lâu về cái chủ đề này rồi, nhưng mà vẫn chưa có cái cơ hội để làm một cái clip để nói về vấn đề này. Thì cái vấn đề hôm nay Phương muốn nói tới chính là cái văn hóa hút thuốc nơi công cộng ở Việt Nam mình ha. Còn cái cách gọi nữa là cái sự văn minh, cái sự hiểu biết khi mà các bạn hút thuốc ở những nơi đông người nó như thế nào. Tôi đừng nói câu gì nữa nhá. Bạn không làm cái gì, tôi cũng không làm cái gì cả để cấm bạn cả. Đây cái chỗ này là chỗ cấm hút thuốc mà có chỗ bảo. Bấy bà nhá, cái việc của người ta nhá. Thôi bạn văn minh hơn, bạn đi chỗ khác đi, chúng tôi vô học hơn, chúng tôi ngồi đây được chưa? Thì vì sao mà mình làm cái chủ đề này là do các bạn biết á, là hiện tại bây giờ phải nói là hiện tại bây giờ những cái công ty hay là những cái tòa nhà, những cái building họ đều cấm hút thuốc hết các bạn. Và họ làm một cái nơi riêng để cho nhân viên hút thuốc. Khi mà muốn có nhu cầu hút thuốc là phải tới đúng cái khu vực đó hút thuốc, chứ không có được hút tràn lan, không có được hút mà phải nói là bừa bãi được các bạn. Ngay cả những quán cà phê, những cái quán cà phê đều, khi các bạn vô quán thì hiện tại bây giờ những cái quán cà phê nó đều có máy lạnh sẵn. Và những cái quán cà phê bây giờ nó cái xu hướng nó trẻ hóa đi. Nếu nó sẽ làm những cái hàng ghế, nếu mà ngồi ở ngoài thì hút ok, nhưng nếu mà bạn ngồi trong máy lạnh rồi thì luôn luôn sẽ có cái bảng là cấm hút thuốc. Đó là những cái quán cà phê. Và kế tiếp là những cái nhà hàng, những cái quán ăn, những cái quán nhậu, thậm chí những cái quán nhậu luôn. Có những quán nhậu hay là nhà hàng tiệc cưới đồ đều trước khi mà nhập tiệc đều có những cái thông báo là không được hút thuốc. Đó. Những cái quán nhậu thì có thể những quán nhậu lề đường nó có nó tự do mà nên hút thoải mái, nhưng có những cái quán nhậu mà những cái quán mà phải nói là quán ăn đó các bạn, quán ăn dạng như gia đình đó, thì hầu như trong cái nhà hàng đó hay trong cái quán ăn đó luôn luôn có cái khẩu hiệu là cấm hút thuốc, cấm hút thuốc. Nói chung bây giờ cái việc mà các bạn hút thuốc á, đến những cái nơi mà cung cấp dịch vụ á, nhà hàng, khách sạn, quán ăn, cà phê hay là linh tinh lĩnh tỉnh gì đó, thì đa số những cái nơi đó đều có cái nội quy là cấm hút thuốc, cấm hút thuốc. Và đối với những cái công ty hay là tòa nhà hay là building á, những cái mà văn phòng, những cái văn phòng đại diện nằm trong một cái tòa building á, mà nhân viên muốn hút thuốc á, thì thường phải xuống dưới đất, xuống sảnh. Tại vì bây giờ những cái công ty nó không có, tùy trường hợp, có công ty nó có ban công, có công ty nó không có ban công, thì các bạn phải xuống dưới đất á, để hút thuốc. Hoặc các bạn hút ở cái nơi mà được quy định cho hút thuốc, chứ đâu không có được hút tràn lan đại hải như hồi xưa được đó. Đó là những cái trong những năm gần đây thì cái việc mà nó khắt khe hơn đó, cái việc hút thuốc là như vậy. Thậm chí như Phương ở chung cư thì cái hầm giữ xe hay bất cứ một cái hầm giữ xe của một cái tòa nhà nào đi nữa đều luôn luôn có cái khẩu hiệu là cấm hút thuốc. Các bạn để ý ha, cấm hút thuốc. Nói chung bây giờ là cái việc mà để tự do hút thuốc á, thì cái việc đứng ở ngoài đường hút thuốc thôi. Còn ngoài ra những cái khi mà các bạn bước vô một cái nơi công cộng nào khác á, thì luôn luôn có những cái khẩu hiệu là cấm hút thuốc. Đó, nôm na là như vậy. Thì cái vấn đề chủ chốt và nó làm cho Phương bức xúc nhất, muốn nói về cái clip về cái sự văn hóa hút thuốc ở nơi công cộng của người Việt Nam mình đó, chính là cái mục đích này nè các bạn, là nó là cái nguyên nhân này nè các bạn. Phương hỏi các bạn, phương tiện chủ yếu của nước Việt Nam mình là xe gắn máy ha, phương tiện chủ yếu của mình là xe gắn máy, nhưng có rất nhiều các thành phần, bất cứ các độ tuổi luôn, từ các bạn trẻ trâu tới đến các bạn thanh niên, các bạn trung niên và các bô lão, các ông già. Các bạn có cái thói quen hút thuốc cực kỳ Phương phải nói là cực kỳ mất dạy luôn. Là các bạn vừa chạy xe và các bạn cầm điếu thuốc ở bên trên tay lái.
bạn chạy xe, vừa chạy xe các bạn vừa hút thuốc. Hút thuốc xong, cái đấy bạn đang chạy xe nha, hút thuốc xong, hút xong nhả khói ra, khói bay ra mặt người phía sau là cái thứ nhất. Cái thứ hai, hút thuốc xong, vừa nhả khói xong thì có cái tàn lắc ở trên tay lái một chút xíu, cái gạt tàn đó nó bay ra người phía sau. Và trường hợp các bạn cầm điếu thuốc trên tay, các bạn vừa chạy xe nhưng mà các bạn không hút, cái lửa của nó khi mà nó gặp gió nó lớn lên, cái tàn thuốc nó còn lửa nó lại bay, cũng bay ra người phía sau. Thì các bạn nghĩ cái trường hợp gì sẽ xảy ra nếu mà cái gạt tàn đó nó bay phía sau, ra phía sau, nó trúng vô mắt người ta? Và các bạn nghĩ như thế nào khi mà cái gạt tàn mà nó còn lửa như vậy mà nó bay trúng ra phía sau, lỡ phía sau đang chở một em bé nào ngồi ở phía trước thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Đó. Đây là một cái nguyên nhân mà Phương thấy cực kỳ gây nhức nhối nhất trong xã hội. Nhưng mà hầu như tất cả các kênh truyền thông, báo đài, báo chí đều không quan tâm tới cái vấn đề này. Đây phải gọi là một cái vấn nạn các bạn. Nó nôm na như một cái tệ nạn luôn. Nó là một cái thói quen không lành mạnh và một cái thói quen vô văn hóa. Phải nói là một cái thói quen mất dạy luôn. Mà ngộ lắm khi mà những người hút thuốc đó, những người mà vừa chạy xe vừa hút thuốc á, chở bạn gái hay là chở gia đình á, thì không hút. Nhưng mà khi đi một mình á, khi mà chạy xe một mình thì lại hút. Có nghĩa là sao? Trong thâm tâm họ đã có cái suy nghĩ là cái việc mà họ vừa chở bạn gái hay chở gia đình á, chở con nhỏ mà các bạn vừa chạy xe vừa hút thuốc thì nó ảnh hưởng tới gia đình của cái người, của chính bạn, của chính cái người hút đó. Nhưng khi mà họ chạy xe một mình á, thì cái việc mà họ hút thuốc như vậy, cái việc họ nhả khói ra như vậy, gạt tàn thuốc ra như vậy, gạt tàn thuốc còn cháy ra như vậy, bay phấp phới ở ngoài đường thì nó trúng người ta thì nó không ảnh hưởng tới chính cái người hút thuốc, nên họ không quan tâm. Đó là những cái tư duy mà phải nói là cực kỳ ích kỷ luôn. Vô bàn nhậu hay vô bàn ăn, nếu có vợ con mình ngồi ở đó mà cái người đó ghiền hút thuốc quá thì họ tự biết cầm điếu thuốc đi ra cái bàn ăn xa xíu, hoặc là ra phía ngoài đường họ hút. Nhưng nếu mà trong bàn ăn mà chỉ có không có gia đình họ, không có bạn gái, không có vợ con họ, thì họ sẵn sàng cầm điếu thuốc lên, họ ngồi và họ chăm họ hút, họ nhả khói, họ gạt tàn bay lá tá lả, thì cái việc đó người xung quanh người ta sẽ hít phụ và cái gạt tàn xung quanh nó sẽ dính người ta, nhưng mà nó không ảnh hưởng tới cái phía của chính cái người hút, nên họ cũng vô tư luôn. Đây là một cái, phải nói là một cái thói quen và là một cái tật rất là xấu. Khi mà các bạn chỉ nghĩ cho cái việc hút thuốc thoải mái một chút xíu, chỉ cho bản thân của các bạn thôi. Và phải nói là đi ngoài đường á, Phương thấy rất là nhiều, đa số là các anh trung niên, cái độ U mà từ 30 tới 50 á, đều vừa chạy xe vừa hút thuốc. Hút xong nhả khói bay ra sau, gạt tàn thuốc lắc một cái, gạt tàn thuốc bay ra sau, gạt tàn thuốc còn cháy bay ra sau, không cần biết có trúng ai hay không. Mình chính là nạn nhân. Chạy lên, thằng nhóc nó ngồi phía trước, gạt tàn thuốc bay trúng mắt nó, chạy lên nói: ủa anh gạt tàn thuốc bay trúng mắt. Ông già đó ông chứ nói: xin lỗi này sơ, cái này không phải cố ý, không phải cố ý. Sao không phải cố ý? Ông cố ý rõ rệt luôn ấy. Nghe ông cố tình ông chạy xe ông hút thuốc mà không cố ý gì. Đây là phải nói là một cái mà gây nhức nhối mà Phương thấy rất ư là cực kỳ, gọi là Phương không còn cái từ gì để diễn tả ở cái tình ở đối với sự việc này. Bởi vậy nay làm cái clip này để ai hay là người thân trong gia đình, các bạn đang xem mà có thấy ai trong gia đình mà đang có cái tật như vậy thì nhắc khéo họ giùm Phương một tiếng. Nói chung là mình phải cố gắng mình làm những cái gì nhức nhối trong xã hội để mình đưa lên, mình cùng xem rồi mình có thấy nó có giống mình không, rồi thấy giống mình thì mình sửa trước khi nó xảy ra một cái sự việc gì nó lớn hơn.
Đó là cái thói quen hút thuốc ở nơi công cộng. Có nghĩa là cái việc mà khi mà các bạn chạy xe như vậy hút thuốc á, các bạn đã thiệt á, nhưng mà nó gây nguy hiểm rất cho mọi người xung quanh chạy trên cùng cái hướng chiều đó của mình. Người ta sẽ hít cái khói đó, người ta sẽ hứng cái gạt tàn thuốc đó, và cái gạt tàn thuốc nó còn cháy, lỡ mà nó bấu vô một cái chiếc xe nào đó đang rỉ xăng, hay là một cái chuyện gì đó ở hay là một chiếc xe 4 bánh nào đó nó sẽ rỉ xăng rỉ dầu, nó cũng có thể bật lửa và nó có thể xảy ra tới tai nạn hỏa hoạn. Nhưng hầu như những người mà vừa chạy xe vừa cầm điếu thuốc đó thì cái đầu của họ nó chỉ lẫn quẩn ở cái việc là chỉ hút thôi. Họ không nghĩ được cái việc gì lớn hơn một chút xíu khi mà họ thải ra những cái chất đó cho xung quanh mọi người cùng ngửi, cùng hưởng. Đó là cái vấn đề thứ nhất mà nó làm Phương Nhất bức xúc nhất khi mà tham gia giao thông ngoài đường. Đó là cái việc mà vừa chạy xe vừa hút thuốc. Rất mong á là các anh, gọi là các anh ha, chứ đáng lý ra những cái đứa đó là phải gọi những cái thằng, tại vì vô văn hóa quá, xưng anh nó uổng cái cách xưng hô dành cho những người đó đáng bực, đàn anh đàn chú. Nhưng mà bây giờ đang ở trên clip thì gọi là các anh đi. Nếu mà anh có xem clip này thì thấy mình có cái trường hợp đó thì cố gắng sửa. Thí dụ như các anh hút đúng không, thì ghiền, nói chung là đang chạy xe nhưng mà giờ muốn có một điếu thuốc trên tay đúng không, mình tấp vô lề mình hút cho đã, cái xong mình lên xe mình đi. Nhưng mà trước khi hút lên xe, hút xong đi nha, thì cái gạt tàn á, các anh bỏ xuống đất, các anh lấy chân dụi tắt nó giùm Phương một cái, rồi các anh lên xe chạy cho nó vi vu ha. Cái thói quen, cái bức xúc kế tiếp là cái mà phải nói là đỉnh của sự mất dạy luôn các bạn. Nó hút cái điếu thuốc đó xong, nó còn mỗi cái gạt tàn thôi. Thì đang chạy xe mà các bạn nghĩ đi, nó vừa chạy xe nó vừa hút thuốc thì các bạn nghĩ nó có thể nó tấp vô lề đường để nó quăng cái gạt tàn và nó dụi cái gạt tàn ra nó quăng? Không hề. Nó sẽ chọn cái phương án là nó búng cái gạt tàn qua trong lề đường, hoặc nó búng ra đường luôn. Thậm chí cái thằng nó đang chạy rồ ga tay phải đúng không, thì nó hút tay trái đúng không, hút xong thì nó quăng ra phía trước xe nó, gạt tàn còn nguyên, lửa còn nguyên. Khi mà những xe khác mà nó rỉ dầu hay là nó có một cái gì đó mình không thể nói trước được đâu, từ cái gạt tàn thuốc đó mà có thể xảy ra được biết bao nhiêu cái sự việc lớn lắm đó. Mà những cái thằng cầm điếu thuốc trên tay đâu có nghĩ tới những cái việc đó. Tại trước mắt nó nghĩ là nó không cháy, xe nó không cháy, nhà nó không cháy, nó nghĩ vậy á. Còn người ta, nhà người ta cháy hay xe người ta cháy gì nó không quan trọng. Đó là cái vấn đề nhức nhối lần thứ hai. Và cái vấn đề nhức nhối lần thứ ba nè, là hiện tại bây giờ tất cả những cái tầng hầm của những cái tòa nhà, những cái building, những cái công ty hay là những cái siêu thị hay những cái trung tâm thương mại đều luôn luôn có cái bảng là cấm hút thuốc. Lỡ mà đang chạy xe đang hút thuốc khi mà chạy xe, chạy tới từng hầm nó cũng cầm điếu thuốc trên tay, nó quên các bạn, nó chỉ biết hút thôi, nó đâu có biết tới đây là nên dụi đâu, nó cũng ráng lê lết xuống từng hầm hút. Như chung cư Phương nè, Phương đã nói rồi, có nhiều thằng già nó mất dạy lắm, nghĩ sao nó đi vô thang máy nó cũng hút, nó hút từ thang máy đi xuống từng hầm ra giữ xe, nó vẫn còn đi hút trên tay. Và cái sự cố mà Phương thấy một lần đó là cái thằng đó nó quăng cái gạt tàn ở trong từng hầm mà nó không dụi luôn các bạn, nó không dụi luôn, nó quăng một cái rất ư là phong cách, búng nhẹ cái rồi đi, không dụi luôn, còn gạt tàn còn khói còn đỏ luôn. Cầm cái gạt tàn hỏi nó, ủa sao từng hầm hút thuốc mà vẫn hút thuốc là sao? Nó kêu xin lỗi em quên. Đến tới khi quyến chung cư này cháy rồi mày xin lỗi đi. Đó là những cái thói quen cực kỳ rất là xấu đối với cái cộng đồng người hút thuốc ở Việt Nam. Còn nước ngoài không biết, chưa đi nước ngoài nữa không biết, nhưng bây giờ mình sống ở đâu thì mình nói ở đó. Thì đó là những cái việc mà nhức nhối, bức xúc nhất mà Phương thấy đối với những người hút thuốc, mà cái thói quen hút thuốc xấu của họ gây ra đối với cộng đồng, đối với xã hội. Các bạn đã văn minh với gia đình mình thì các bạn hãy văn minh luôn với cộng đồng, với xã hội. Nói chung là làm tròn vai.
cái việc mà các bạn hút thuốc á, cái thói quen các bạn nghiện thuốc lá hay cái gì ABC gì đó là nó không quan trọng, nhưng mà cái cách mà các bạn cầm một điếu thuốc trên tay, các bạn hút nó và các bạn kết thúc với điếu thuốc đó nó như thế nào thì nó lại là một cái chiều hướng khác ha. Tuổi trẻ bây giờ thì cũng có nhiều cũng có nói chung là cũng nhiều thứ nó cũng học ở bậc đàn anh đàn chú. Ví dụ như bây giờ hai thằng hút thuốc với nhau, một thằng nó có cái tật nó vừa chạy xe nó vừa hút thuốc, nó quăng gạt tàn, nó phóng gạt tàn tùm lum ra đường, nhưng mà cái thằng hút thuốc mà chơi chung với nó, văn minh với nó thì thấy cái kiểu đó nói ê mốt hút thì ngồi hút đi, đừng có quăng gạt tàn hay đừng có vừa chạy xe vừa hút, mày lỡ trúng người ta là sao đó. Có nghĩa là một người hút thuốc lá văn minh chỉ cần nhắc nhẹ một người hút thuốc lá cái kiểu mà bất lịch sự vô văn hóa đó một chút xíu thì cái người hút thuốc lá đó họ cũng sẽ từ từ thay đổi. Cũng giống như bây giờ Phương đang làm cái clip để nhắc các bạn, vừa nhắc và vừa chỉ trích luôn á, tại vì mình là nạn nhân của những cái mà bức xúc mà hồi nãy giờ Phương nói. Cái bức xúc nhất của Phương đó chính là cái việc mà hút thuốc lá, vừa chạy xe vừa hút thuốc lá và phóng gạt tàn ra ngoài đường. Cái đó là Phương cực kỳ bức xúc nhất. Gặp rất là nhiều trường hợp cầm cái điếu thuốc trên tay cứ chạy xe vừa hút vừa chạy xe, gió mà nó gặp cái điếu thuốc đó, cái lửa nó đỏ lên và cái tàn nó bay ra phía sau, vẫn còn lửa luôn các bạn. Rất là nguy hiểm. Nếu trúng người ta không kịp dụi cái là người ta thắng gấp hay sao đó là nó té xe lại, hậu quả nó rất là nghiêm trọng. Chẳng qua các bạn không thấy nó nghiêm trọng tại vì nó không xảy ra đối với chính bạn hay chính người thân của bạn, vợ bạn, con cái bạn, nhưng mà nó xảy ra đối với người khác. Thì nay Phương làm cái clip này chia sẻ những cái bức xúc đó đối với cái cộng đồng người hút thuốc lá ở Việt Nam. Thì hy vọng các bạn lắng nghe, và nếu lắng nghe rồi thì hãy cố gắng thay đổi một chút xíu thôi. Một chút xíu của thay đổi của các bạn nó sẽ làm cho mọi thứ nó trở nên tuyệt vời và tốt biết bao nhiêu. Chỉ cần một chút xíu thôi các bạn ha. Như hồi nãy Phương ngay từ đầu clip Phương có cho các bạn xem cái clip mấy ông già hút thuốc ở trong cái quán cà phê, mặc dù cái quán cà phê đã có cái biển cấm hút thuốc rồi. Khi mà mình bước vô một cái nhà hàng hay một cái quán cà phê hay một cái quán nước hay là một cái bất cứ một cái nào cái nơi nào đó, tòa nhà, building, căn hộ, chung cư mà người ta đã đặt ra quy định, mình bước vô thì mình phải tuân thủ cái quy định đó. Người Việt Nam mình có cái câu là nhập gia tùy tục, không cần lý do ABC lý chấu gì hết á. Khi mà các bạn bước vô những cái nơi đó mà nó có bảng cấm hút thuốc là các bạn ngưng hút thuốc. Còn các bạn muốn hút đúng không, đứng ở ngoài hút cho đã rồi đi vô ha. Ở trong cái clip trên những mấy ông già đó thật sự là Phương không còn cái lời gì để Phương diễn tả hết. Nói chung đã già rồi, nói chuyện với cái đám trẻ là sao để cho cái đám trẻ nó còn kính nể, nó gọi mình là ông, bác, chú. Chứ còn mà nói ngang cái kiểu đó thì nó chỉ gọi biết là thằng thôi. Clip này Phương có dùng những cái ngôn từ nó hơi nặng nề, nhưng mà đó là những cái mà do là những cái bức xúc nó quá là lớn đối với cái việc mà các bạn sử dụng thuốc ở nơi công cộng, nó không có đúng chuẩn mực văn hóa của một người lớn. Khi các bạn cầm điếu thuốc trên tay có nghĩa là các bạn đã lớn rồi, các bạn không phải là đứa con nít ha. Tại vì con nít nó không hút thuốc, chỉ có người lớn mới hút thuốc thôi. Mà khi mà mình đã cầm điếu thuốc trên tay có nghĩa là mình là người lớn, mà mình là người lớn thì mình phải làm cái gì mình cũng phải cân nhắc và mình suy nghĩ ha. Chính vì thế có những cái bức xúc trong xã hội nó rất là lớn, nhiều lắm, nhưng mà không có được một cái kênh nào mà nó nói thẳng được những cái tật xấu đó của người Việt Nam mình. Thì Phương thấy những cái tật xấu đó và chính Phương là nạn nhân của những cái tật xấu đó, thì Phương làm clip này chia sẻ nó cho các bạn. Thì Phương cũng rất mong là nếu mà trong gia đình các bạn những ai mà có cái thói quen xấu đó thì hãy nhắc nhẹ họ để họ có thể thay đổi ha, để làm cho mọi thứ nó tốt đẹp hơn. Còn bây giờ clip đã hết rồi, hẹn gặp lại các bạn ở những clip lần tới. Còn bây giờ xin chào.